ơi, đói bụng, đi ăn đi. Đi ăn gì chị? Thằng đồ nướng đi. Đồ nướng hả? Lâu mà chị mới được ăn. Thôi mình đi ăn chay đi. Chị không có nghe đồ nướng bị ăn là bị ung thư hả? Ai đụng? Em đồn. Nhưng mà vấn đề ở chỗ là báo đã đưa tin nè là năm 2020 nha, Việt Nam mình tăng bậc tỷ lệ ung thư là tăng lên 5-6 bậc luôn. Mà hiện nay mỗi năm ở Việt Nam mình phát hiện thêm 200.000 cái ung thư mới. Mà nguyên nhân ung thư nó không do di truyền nhiều đâu, mà do thực phẩm bẩn, môi trường sống. Và trong thực phẩm thì nó có nhiều yếu tố, và yếu tố ăn đồ nướng là một trong những nguyên nhân á. Tao có thấy gì đồ nướng đâu. Ủa bộ chị không sợ bệnh hả chị? Em hỏi thiệt nha, chị có sợ bệnh không? Ăn ngon được không? Ăn ngon cái đã rồi tính được không? Em hỏi thiệt là chị có sợ bệnh không, chứ em sợ lắm á. Thật ra thì ai mà chẳng sợ bệnh. Nhưng mà rõ ràng là chị đồng ý với em là cái phần ăn uống nó khá là quan trọng trong cái chuyện là mình có sức khỏe của mình có bị ảnh hưởng bởi nó hay không. Bởi vì rõ ràng là như cái bộ sách mà chị chia sẻ với mọi người, cái bộ sách Cơ Thể Tự Chữa Lành đó, cũng rất là nhiều cái điều trong đó giải thích về những cái cách ăn uống mà mình cứ quen theo cái thói quen của mình hoặc theo cái văn hóa của mình, và mình nghĩ đó là những cái bình thường. Nhưng thực ra những cái kết hợp giữa chất béo với đường nó gây ra rất là nhiều cái hệ quả rất là tai hại. Mà chị nghĩ sao về căn bệnh ung thư? Thật ra thì chị nghĩ ung thư nó là một cái từ khá là khủng khiếp nếu như mình là cái người mắc hoặc là người thân của mình mắc phải cái bệnh đó. Tuy nhiên là nó sẽ cũng tùy cái giai đoạn, tùy cái thời gian nữa nè. Nếu như mà mình có cái tầm soát sớm, mình biết được cái căn bệnh sớm, thì chị nghĩ nó cũng không phải quá sức mà gọi là để mình đáng sợ như thế. Tất nhiên là cái phần mà mọi người để nó đến một cái giai đoạn mà đi quá xa rồi thì nó sẽ khá là khó cho mình chữa trị. Nhưng mà sẽ có khá là nhiều cái cách, có nhiều cái giải pháp. Bây giờ theo như chị biết thì cái nền y học của mình nó cũng khá là tiến bộ rồi. Nó không còn như là cách đây 5 năm, 10 năm nữa. Nên hy vọng thì vẫn có. Sẵn em hỏi chị một cái ví dụ cụ thể này nè. Tức là một người đã bị ung thư, nhưng mà vấn đề ở chỗ là người thân giấu, họ không cho họ biết họ ung thư. Và mọi thông tin đó người ta đều không biết cái gì hết. Cái người bệnh nhân không biết gì hết. Mà vì cái tình thương mà đã sợ là nghe cái người lớn nghe bị ung thư thì người ta bị sốc, cho nên là người thân họ quyết định họ giấu. Và quyết định là đi không theo phác đồ điều trị bên Tây Y, mà họ quyết định họ đi về họ điều trị theo Đông Y, tức là uống thuốc nam. Bởi vì trước đó nghe một vài cái trường hợp là bị ung thư và uống thuốc nam thì sống được, kiểu vậy. Cái này mệt á. Bởi vì á, thật ra gia đình đang, những cái người thân đang quyết định cái mạng sống thay cho cái người bệnh. Trong khi cái người bệnh họ không biết gì hết. Nếu như đó là cái bệnh mà ở giai đoạn cuối đi, mà kiểu như bác sĩ trả về đi, mà bác sĩ bảo thôi không còn cách nào khác, cả nhà thôi tận hưởng đi, cho người bệnh ăn uống thoải mái đi, rồi bởi vì thời gian không còn nhiều nữa, thì có thể là chị hiểu được. Nhưng nếu như người bệnh vẫn đang ở trong cái phần mà gọi là cái giai đoạn đầu, hoặc là bác sĩ cảm thấy rất tự tin với các phác đồ của mình đưa ra, thì người nhà giấu người bệnh như thế và tự động tự ý quyết định cái số mạng, cái cách điều trị cho cái căn bệnh của người bệnh như vậy, thì chị nghĩ điều đó là không có đúng. Bởi vì người bệnh hoàn toàn có cái quyền được biết về cái bệnh của mình. Và mình hoàn toàn có cái quyền quyết định chuyện gì sẽ xảy ra với cái cơ thể của mình, nếu như đó là cái việc là chữa bệnh. Chứ nếu như để cho cái người nhà quyết định rồi đến một lúc vỡ lỡ ra rồi thì ai gánh đây? Thật ra chị nghĩ người nhà như em nói có lẽ là vì cái tình thương, vì cái tình yêu quý đối với người thân của mình mà không muốn họ biết cái thông tin đó, chị hiểu được cái tâm lý đó. Nhưng nếu như cái quyết định của họ sai lầm, mà lẽ ra nếu như đi theo cái phác đồ của bác sĩ đi, thì người bệnh được chữa khỏi,
Nhưng bây giờ vì cái gọi là cái thông tin đưa đến và cái người nhà chọn cái cách của họ đi, mà lại không giải quyết được cái căn bệnh, không cứu được người bệnh, mà làm cho nó tệ hơn. Hôm qua chị vừa đọc một cái bài báo mà nói về một cái em bé bị ung thư mà không chữa theo bên Tây y, theo các phác đồ của bác sĩ, mà về nhà đi theo cái thực dưỡng, rồi theo một cái môn phái nào đó. Chị thật ra họ không ghi chi tiết nên chị không biết chính xác. Nhưng sau đó một thời gian là em bé không qua khỏi, bởi vì cái chế độ ăn uống đó không giúp được cho em bé trong cái phần chữa bệnh, cũng như các cái phần mà đi theo cái chọn lựa của gia đình đó không giúp được cho em, và em mất bởi vì cái chọn lựa sai lầm đó. Thì nếu như trường hợp đó xảy đến với cái trường hợp mà em đang kể với chị, thì người nhà cảm thấy như thế nào? Có sẵn sàng chấp nhận được cái tâm lý là cái lỗi là do mình hay không? Thì đó là cái mà chị nghĩ người nhà nên cân nhắc, hoặc là nên nhìn ở một cái góc độ thoáng hơn, để mình làm sao cho tất cả mọi việc, cái yêu thương đó là cái yêu thương không đúng cách. Và đó chính là cái cách mà không, cái đó chính là cái hệ quả của cái việc họ không biết yêu bản thân, nên họ không yêu được người khác đúng cách là như thế. Và những cái hậu quả sau này sẽ có thể rất là phức tạp, mà họ sẽ không lường trước được. Và đến lúc đó hối hận thì cũng đã phải đi qua một đoạn rất dài rồi. Nên chị nghĩ đây là một cái ca rất là điển hình của cái việc không có yêu bản thân. Với lại quay lại vấn đề ở chỗ đó là mình đã gọi là bệnh ung thư đó, thì vấn đề là nó liên quan tới tài chính. Cái góc độ này mình phải nhìn một cách trực tiếp, trực diện, đó là muốn hết ung thư phải có tiền. Vậy thì vấn đề tiếp theo của mình đó là mình sẽ, đối với cái trường hợp này thì rơi vào hoàn cảnh như vậy đi, trong khi đó mình không có tiền thì mình phải chịu một cái gọi là áp lực khác nữa. Đúng rồi. Đó. Vậy thì sẽ có quá nhiều cái nỗi lo để cho mình lo. Tiền nè, rồi mình đối diện nó như thế nào nè, đúng không chị? Đúng. Và chị nghĩ nó là một cái thời điểm rất là căng thẳng cho mình quyết định những cái vấn đề, bởi vì nó sẽ có rất là nhiều cái góc, những cái chuyện cần phải giải quyết. Nó không chỉ đơn giản là cái bệnh không. Tuy nhiên là theo như cái thông tin mà chị biết về y học hiện đại của mình ngày hôm nay, cũng như là những cái giải pháp mới, thì theo chị thấy là hiện tại nó đã có được những cái cách chữa trị khác. Thay vì những cái cách chữa trị ung thư truyền thống, ngày xưa là chỉ có hóa trị, xạ trị thôi, nhưng hôm nay họ đã có những cái giải pháp mới. Và bác sĩ có nói là những cái chi phí của cái căn bệnh ung thư, nếu mà mình làm sớm, hoặc là những cái giai đoạn mà mình có thể bắt đầu chữa trị được sớm, thì nó cũng không còn cao như là ngày xưa nữa. Đó, thì thật ra nó cũng chỉ đơn giản là một cái bệnh nặng hơn thôi, chứ nó cũng không phải là cái bệnh không chữa được, hoặc là cái bệnh mà cứ nghe đến là phải chết, thì nó không còn là như vậy nữa. Nên như chị nói lúc đầu là mình vẫn có rất là nhiều cái hy vọng cho nó. Thật ra thì bệnh nào thì mình cũng sẽ phải tốn tiền cho nó. Nên cái này nó liên quan đến bảo hiểm rồi đó Cường. Nếu như mà mình có được cái sự bảo vệ liên quan đến những cái chương trình mà bảo hiểm họ cung cấp cho mình, thì chị nghĩ đây là cái điều sẽ rất là tốt. Và nó giải phóng được những cái nỗi lo về tài chính khi có rủi ro xảy ra, đặc biệt là đối với những cái căn bệnh ung thư. Em nhắc tới cái khúc này thì em thấy là ở nước ngoài á, và em xem phim em thấy là rất là nhiều cái trường hợp là cái rơi vào cái hoàn cảnh như vậy thì người ta lại không lo nghĩ quá nhiều về tài chính. Đúng rồi. Mà người ta lo nghĩ về cái phương pháp điều trị, là bởi vì người ta có những cái gói bảo hiểm của nước ngoài, còn ở Việt Nam mình nó ít lắm. Quay lại cái vấn đề ở chỗ của chị em mình đang nói với nhau là thứ nhất là tiền nè, thứ hai là về tâm lý nè, và có nhiều người hay khuyên mình là bệnh nó nên phải lạc quan, tức là bác sĩ á thì chỉ làm cho mình hết đau thôi, nhưng mà cái việc hết khổ á là bác sĩ không làm được. Tất nhiên rồi. Vậy cái chữ khổ đó nó liên quan tới cái tinh thần của mình. Đó chính là cái tư duy của mình. Và như là em nói, cái chữ lạc quan nó là một phần trong cái tư duy của mình, để cho
cho mình có thể mạnh mẽ hơn. Vì khi chúng ta lạc quan, đó là chúng ta đang tạo những cái năng lượng rất là tích cực. Và những cái năng lượng tích cực đó nó sẽ giúp cho mình cảm thấy từ trong thể chất đến tinh thần của mình nó trở nên mạnh mẽ hơn. Và khi mà mình mạnh mẽ, mình tự tin hơn thì mình sẽ đối diện được với những cái khó khăn trong cuộc sống của mình một cách đơn giản hơn, nhẹ nhàng hơn. Vì khi mình bình tĩnh, đầu óc của mình nó rõ ràng, nó thông thoáng và tất cả mọi thứ mình có thể giải quyết một cách nhanh chóng hơn. Còn khi mà em sợ hãi là tất cả những cái nỗi sợ hãi mà em đang có, và khi em sợ thì nó giới hạn tất cả những cái khả năng làm việc của em, nó giới hạn tất cả những cái mà em đang tiếp xúc, nó giới hạn tất cả những cái khả năng em có thể làm được. Vì em sợ mà. Giống như em nói là em sợ bị đụng xe, em không dám băng qua đường. Đúng không? Thì khi đó là vì em sợ bị đụng xe, em không đi ra ngoài để em băng qua đường, để em làm được đi đến một cái nơi em muốn. Thì chính vì cái nỗi sợ đó nó kềm hãm em, nó không cho em làm những chuyện mà em muốn. Còn khi mà em không còn sợ hãi nữa, em đã thoát được ra khỏi cái nỗi sợ của em rồi, và em cảm nhận được cái sự bình an, cái sự an lạc trong cái tâm trí của mình, trong cơ thể của mình, thì em cảm thấy bây giờ em đâu có gì đâu phải lo. Em cứ làm thôi, em cứ đi thôi. Những chuyện đưa ra cho em chấp nhận là nó sẽ là như thế và em đi theo nó thôi. Việc đầu tiên của mình là chấp nhận cái đó. Chính xác. Chị nhớ có một cái lần chị cần phải đi mổ. Lần đó là lần đầu tiên mà chị nghĩ là chị phải có một cái việc làm mổ nó cũng tương đối nghiêm trọng. Bởi vì họ sẽ phải gây mê hoàn toàn. Mà không biết lúc đó tại sao tự nhiên chị nghĩ bụng, thôi thì đằng nào cũng phải mổ, không có cách nào khác. Thôi chấp nhận mổ, mà mổ một cách nhẹ nhàng vui vẻ đi. Còn bây giờ mình cứ lo, mình sợ thì không để làm gì cả. Cho nên lúc đưa chị vô phòng mổ, chị cứ giỡn cười, xong bác sĩ kêu chứ, ủa đi mổ mà sao giống như đi chơi vậy? Thì chị nói, thì cũng vậy thôi mà bác sĩ, cả nó đi đằng nào nó cũng phải mổ thôi mà, thì mình chấp nhận là mình mổ thôi. Bác sĩ nói, vậy đi cho nó nhẹ nhàng. Và sau đó là khi mà họ gây mê cho chị nhanh lắm, rất là nhanh, thì ca mổ diễn ra rất là suôn sẻ. Bởi vì bác sĩ họ cũng cảm thấy nhẹ nhàng, họ không căng thẳng khi mà phải làm việc với cái cơ thể của mình. Thì chị nghĩ nó cũng giúp được cho những người xung quanh. Khi mình lạc quan, khi mình tin tưởng, mình chấp nhận được cái căn bệnh đó, mình chọn lựa được cái giải pháp cho bản thân mình tin tưởng nó và mình giao phó cho cái người mà mình tin tưởng, thì điều đó giống như em đã đưa được hết cái nỗi lo của em ra ngoài, em đẩy vào cho người khác hết rồi, thì em không còn lo nữa. Thì lúc đó tất cả những thứ còn lại chị nghĩ nó sẽ tùy vào tất nhiên nó có thể là đi theo cái duyên cái số, nhưng khi em có cái năng lượng tích cực, em cảm thấy mọi thứ dễ chịu hơn, vui vẻ hơn, thì cái dòng chảy đó, cái năng lượng đó nó sẽ làm cho mọi thứ tươi sáng hơn. Chị tin là như thế. Chấp nhận là một chuyện, nhưng nếu mà thực tế bản thân em, chị hoặc là mình đã biết được vấn đề này rồi, nhưng mà ở cái chỗ đó là mình có nên giấu cái bệnh của mình không? Một mình chấp nhận thôi, hay là mình thoải mái mình chia sẻ với mọi người về cái này? Nó sẽ tùy vào từng cái trường hợp cá nhân ha. Tại vì tất nhiên như là cái trường hợp lúc nãy em nói là họ giấu bởi vì họ sợ cái người bệnh biết được sẽ đau đớn, đau khổ hơn, hoặc là không chịu nổi, hoặc là những cái điều đó. Thì ngược lại cái người bệnh, khi họ bệnh, họ biết họ bệnh đi, và họ không muốn chia sẻ cái phần đó đối với người thân, thì cũng là một phần lo lắng. Đó là họ không muốn người thân phải lo lắng quá mức cho mình, và họ nghĩ rằng mình có thể làm được chuyện đó, họ có thể giải quyết được cái chuyện này một mình họ. Nếu như họ nghĩ là họ giải quyết được một mình, thì cái chuyện nói trước hay nói sau với người thân thì chị nghĩ cũng không quá lớn. Nhưng trong trường hợp họ cảm thấy bế tắc, chị vẫn khuyên là nên chia sẻ. Bởi vì 3 cái đầu nó vẫn tốt hơn 1 cái đầu. Và người thân thì thật ra nếu như họ yêu thương mình thì họ cũng chỉ muốn điều tốt đẹp nhất với mình mà thôi. Nên chia sẻ với họ thì cũng đâu có phải là điều gì mà quá để mà lo lắng lắm đâu. Có thể chị tin là sẽ có những cái trường hợp từng cá nhân họ sẽ có những cái lý do riêng của họ, nhưng mà nên chia sẻ, đặc biệt là khi mình cảm thấy bế tắc, đặc biệt là khi mình cảm thấy đi vào ngõ cụt, đặc biệt là khi mình cảm thấy mình không tự giải quyết được.
thì nên chia sẻ. Dù cho cái người mình chia sẻ có thể không phải là người thân của mình cũng được, mà là những cái người bạn bè của mình, hoặc những cái người mà mình chỉ hy vọng là khi mình nói ra có ai nghe được cho mình, hiểu được cho mình, thì nên làm, rất nên làm. Khi mình đối diện với bệnh ung thư, việc đầu tiên là phải chấp nhận nó cái đã. Nó đã xảy ra rồi, bây giờ chị chấp nhận hay không chấp nhận thì nó cũng đã tồn tại. Đúng rồi. Nhưng mà vấn đề ở chỗ là bây giờ chấp nhận nè, nhưng mà trước khi chấp nhận là có một cái khúc là rất là sợ. Bởi vì theo tôi biết là trong cái kiến thức của tôi, cái định kiến của tôi về ung thư là kiểu gì cũng chết. Đó, vậy thì bây giờ đối diện với nỗi sợ hãi đó, mình có những cái tip nhỏ nào mà để thôi mình lấy lại bình tĩnh không? Ok, cái này thật ra nó sẽ khó ở chỗ là mỗi người cái suy nghĩ của họ, mình sẽ không bắt họ đi theo một cái cách nào cụ thể được hết. Nhưng mà chị nghĩ sẽ có một vài cái gọi là để giúp cho mình bình tĩnh lại thôi. Đó là lần trước chị nhớ cái đoạn mà chị chia sẻ với chị Vui á, cái mà chị thích đó là chị Vui hướng dẫn cái đoạn thở. Tức là khi mà mình căng thẳng quá và khi mà mình tức giận quá thì mọi người làm ơn hít thở sâu. Hít vô 5 cái rồi thở, hít vô giữ lại 5 giây rồi thở ra 5 giây để cho mình có một cái đoạn đúng nghĩa là hít thở sâu. Còn bình thường mình không đủ, cái hít thở của mình nó không đủ sâu á, là mình sẽ không có thực sự đưa cái điều hòa được cái lưu thông cái máu lên não. Cho nên là hít rồi giữ lại 5 giây rồi thở ra dài 5 giây. Đó là một cái cách để mà giúp cho mình bình tĩnh lại. Sau 3 đến 5 cái hơi thở là mình sẽ cảm thấy là từ từ mình có thể bình tĩnh lại được. Và cái đoạn mà để gọi là giải quyết được cái sự sợ hãi á, nó phải là một cái quá trình. Nó sẽ không thể là ngay lập tức mình giải quyết được cái đoạn mà hết sợ liền đâu. Nhưng mà nó sẽ cần, như lúc nãy mình có nói là về cái suy nghĩ lạc quan, tích cực, thì khi mình chấp nhận được cái bệnh này nó sẽ xảy đến với mình rồi, thì như chị nói là cái tệ hại nhất nó có thể xảy ra là gì, mình sẽ phải tìm hiểu cái tệ hại nhất nó có thể xảy ra là gì. Có thể đó là cái sự điều trị rất đau đớn, hay tệ nhất là mình sẽ rời khỏi cõi đời này sớm hơn mình dự kiến. Thật ra cái đoạn dự kiến đó thì mình đâu có biết khi nào mình đi đâu. Nên mình có thể chấp nhận là đây là cái thời điểm để cho mình rời khỏi cõi đời này chẳng hạn. Thì khi mình chấp nhận được cái chuyện đó rồi á, thì mình sẽ cảm thấy dễ dàng hơn để đi đến cái việc là bây giờ các cái giải pháp của mình như thế nào, mình sẽ chọn những cái hướng giải quyết như thế nào, hoặc là bây giờ mình sẽ bắt đầu tìm hiểu những cái thông tin, những cái cách điều trị có thể đang có, và đâu là cái cách tốt nhất và đâu là cái phù hợp nhất với cái kinh tế của mình. Thì mình sẽ đi theo từng bước như thế. Thì chị nghĩ đó là một cái quá trình để cho mình bắt đầu đến cái giai đoạn đó. Và thật ra nó là một cái giai đoạn cần thời gian thôi. Bởi vì sao? Hầu như tất cả con người mình nó có một cái khả năng là mình có thể mình adapt được, tức là mình chấp nhận được, mình gọi là mình thích nghi được. Đúng rồi, mình thích nghi được với cái hoàn cảnh của mình. Nó sẽ cần thời gian nhưng mình sẽ thích nghi được với nó. Và khi mình đi được đến cái giai đoạn đó rồi, nếu như mình vẫn giữ được những cái tinh thần lạc quan thì mình sẽ cảm thấy những cái năng lượng tích cực của mình nó sẽ giúp ích được cho mình rất nhiều. Ở cái giai đoạn đó, giống như chị nói ban đầu, mình sẽ cảm thấy an lạc hơn thay vì mình cảm thấy đau đớn mà đi qua cái giai đoạn điều trị bệnh. Bởi vì dù cho mình đau khổ hay mình lạc quan, mình vẫn phải đi qua cái giai đoạn điều trị đó. Thì tại sao không lạc quan thay vì phải đau khổ? Em cũng thường hay nghe cái câu là dù ngày hôm nay buồn hay vui thì mình vẫn phải sống. Vậy thì sao mình không chọn cái vui để mình sống? Đúng rồi. Vậy thì bước tiếp theo của mình nè, chị em mình đang nói ở cái khúc đó là đã phát hiện ra rồi. Bây giờ quay lại cái chủ đề là yêu bản thân. Không có nghĩa đó là khi bị bệnh rồi thì mình không yêu nó nữa. Vậy thì yêu như thế nào cho đúng cách trong cái khúc này nè, nó mới quan trọng. Thì mình đến cái giai đoạn này khi mà bị bệnh á, nó cũng là một cái lời cảnh tỉnh. Là để mình xem lại thời gian vừa qua mình đã chăm sóc
tinh thần của mình như thế nào, mình đã chăm sóc cơ thể của mình như thế nào, mà đến ngày hôm nay cái việc mà mình bệnh như thế này nó lại xảy ra như thế. Đó là cái cách giúp cho mình học được những điều mà mình đã chưa làm được tốt. Nếu như mình đi theo cái hướng là mình học được những điều đó thì nó sẽ là một cách nhìn rất là lạc quan. Và đó cũng là cái cách để giúp cho mình yêu bản thân mình hơn. Vì đây nó sẽ là cái giai đoạn giúp cho mình nhận ra rằng là mình nên bắt đầu yêu bản thân mình một cách đúng cách. Và nó mang cái tính từ tinh thần đến cái vật lý, cơ thể vật lý của mình nữa. Chứ nó không chỉ đơn giản là một trong hai. Và khi mà mình nhìn được đây là cái thời điểm, chị nghĩ đó cũng sẽ là một cái giai đoạn rất là tốt giúp cho mình nhận ra được cái bài học của mình. Bởi vì tất cả những cái sự kiện mà xảy ra trong cuộc sống của mình nó đều có ý nghĩa của nó. Dù cho nó không phải là những điều vui vẻ, dù cho nó là bệnh tật, dù cho nó là những cái sự đau buồn, nó đều có ý nghĩa của nó. Và quan trọng là mình học được cái ý nghĩa của cái nó đang đem đến cho mình là cái gì. Thì đó chính là cái việc mà mình đang tập yêu thương bản thân của mình. Cũng như mình có thể chọn lựa những cái giải pháp cho cái bệnh tật của mình. Mình có thể tin tưởng những cái giải pháp mà mình chọn, không bị ảnh hưởng bởi cái sức ép bên ngoài, không bị ảnh hưởng bởi những cái thông tin bị nhiễu bên ngoài, hoặc là vì một ai đó muốn như thế. Đó chính là cách mình yêu bản thân mình. Ung thư không có đáng sợ, mà đáng sợ là cái cách mình đối diện với nó như thế nào và dẫn đến cái hậu quả. Đôi khi mình không chết vì ung thư mà mình chết vì những cái rối loạn tại thời điểm đó. Nó dẫn đến cái tâm lý của mình không ổn, tinh thần mình không ổn, thì đôi khi cái ung thư nó chưa phát ra, nó dẫn đến, nhưng mà mình đã đầu hàng nó rồi, đã từ đó, kiểu em đang suy nghĩ như vậy. Đó thì thật ra như mình chia sẻ với nhau từ nãy đến giờ thì chị nghĩ là khi mà mình vướng vào cái căn bệnh này, cái quan trọng đó là mình sẽ phải tìm hiểu rất là kỹ. Và bây giờ có rất là nhiều cái thông tin để giúp cho chúng ta có thể tìm hiểu được đầy đủ những cái thông tin đó. Trường hợp mà mình ở trong cái thế bị động thì khó rồi, như chị nói lúc nãy, đó sẽ là những cái trải nghiệm mà người đó, người bệnh đó và gia đình đó họ cần phải trải qua. Và chị nghĩ đó là nó có thể là một cái bài học cho họ. Dù cho nó là như thế nào đi chăng nữa, quan trọng là họ học được nha. Nhưng mà đối với một cái người bình thường thì chị nghĩ cái cách mình đối diện với cái bệnh ung thư thì khoa học hiện đại hiện nay vào thời điểm năm 2022 nó đã khác xa với cách đây 5-10 năm. Và chúng ta hoàn toàn có thể có rất nhiều hy vọng trong cái việc chữa lành. Và tùy cái thời điểm phát hiện ra ung thư. Quan trọng nhất đó là gì? Tầm soát ung thư, cũng như là chúng ta nên có cái việc là đi khám chữa bệnh, cũng như là khám sức khỏe định kỳ. Cái khám sức khỏe định kỳ quan trọng lắm, mà mình thấy rất là nhiều người bỏ qua cái đoạn này. Mọi người cứ nghĩ là thôi bây giờ mình đâu có gì đâu, lâu lâu mới hắt hơi sổ mũi một chút thì không cần phải đi khám. Nhưng thật ra cái điều đó không có chính xác. Bởi vì cơ thể của mình nếu như có những cái bệnh tật nghiêm trọng, chưa chắc là nó đã phát ra như là cái mình nghĩ là hắt hơi sổ mũi đâu, mà nó sẽ có những cái triệu chứng khác mà nhiều khi nó bất chợt mà mình không để ý. Nên cái chuyện tầm soát thường xuyên, khám sức khỏe định kỳ rất quan trọng. Mọi người cần phải bỏ nó vô một cái lịch là đến đúng cái giai đoạn đó, 1 năm 1 lần mình nên đi khám sức khỏe. Cộng thêm em nghĩ là cái khúc ăn thịt nướng của mình nữa. Tức là cái chế độ ăn uống của mình nó cũng quan trọng lắm. Thì hồi nãy chị bảo lâu rồi chị không được ăn mà cơ. Cho nên là thôi thì quay lại vấn đề ở chỗ ngày hôm nay mình nói về ung thư không có nghĩa là mình đang bàn những cái vấn đề nó rất là tiêu cực đâu, mà em nghĩ rằng là một cái sự chuẩn bị. Bởi vì nếu nó có xảy ra thì mình sẽ có những cái gạch đầu dòng để mình chuẩn bị. Thứ nhất về cả mặt tài chính, chị em mình nói về cái mặt về tâm lý mình đối diện như thế nào, và cái đặc biệt là cái kiến thức mình sẽ tự trang bị cho mình cái kiến thức ra làm sao. Bởi vì đơn giản là đôi khi cái rủi ro này nó đến, ung thư nó đến đi, nhưng mà mình chưa chuẩn bị sẵn tài chính thì mình cũng phải có là đối với không có tài chính thì mình cũng sẽ có cái hướng đi như thế nào. Cuối cùng mình quay lại bên trong của mình là mình yêu bản thân mình tại thời điểm đó ra làm sao. Đúng rồi. Hy vọng rằng chương trình ngày hôm nay sẽ cung cấp cho mọi người nhiều thông tin bổ ích. Và mọi người có đóng góp ý kiến gì vui lòng gửi về email của Greenlove 101 nhé. Greenlove 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại.